Bố mẹ, đây là bạn gái của con. Không được đâu. Bố, nó là em cùng cha khác mẹ với mày đấy. Hả? Oh shit, oh shit. Duyên trời không định thì mình định vậy. Kết hôn thằng Đào Kiều vô xong thôi. Cứ cưới đi con ạ. À, con không phải là con của ông ấy đâu. Cái gì? Đào Kiều vô xong, duyên trời không định ta tự định.